Làm lại đi, y có sao làm y như vậy đi. Ai vừa tươi vừa nước vừa xiêm đây. Khang tiếng quá rồi. Dạ kính thưa quý khán giả, là cũng phải gần hơn 2 năm rồi mới quay trở lại nơi này. Đây là bến phà Ô Môi ở tại Long Xuyên. Chắc quý vị các bạn những người theo dõi cái kênh của Coleman từ những ngày đầu tiên chắc chắn sẽ còn nhớ là Coleman đã có một vài cái video về chợ nổi ở Long Xuyên rất là tuyệt vời vào lúc sáng sớm. Thì hôm nay thì mình lại trở lại đây sau khi 2 ngày lăn lóc với quà tặng bất ngờ ở tại Châu Đốc và ở tại phố đi bộ Long Xuyên. Nhưng mà sáng nay 5 giờ sáng vẫn còn rủ rê được một số anh em chịu chơi để tiếp tục đi trải nghiệm chợ nổi Long Xuyên. Bởi vì với mình thì chợ nổi Long Xuyên nó có một cái nét rất là riêng. Ở đồng bằng sông Mekong này thì có một số cái chợ nổi rất là nổi tiếng, giống như chợ nổi Cái Răng, chợ nổi Long Xuyên. Thì thông thường thì quý vị các bạn sẽ biết về chợ nổi Cái Răng nhiều hơn, nhưng mà thật sự là quý vị các bạn, mình nghĩ rằng là rất ít quý khán giả đi chợ nổi Long Xuyên. Và hôm nay thì mình cũng muốn ghi hình lại chợ nổi Long Xuyên sau 2 năm trở lại đây, và đây là cái thời điểm mà những ngày giáp Tết năm 2021. Ủa ghe đâu? Ồ, hình như ghe cái chị này xưa luôn hả? Rồi chào. Ôi, chị Trang à. Rồi chào em. Giờ đi lên sao? Rồi để tự nhiên dắt anh chị. Trời, ghe này bình thường gì đâu quý vị. Vô đây nè, vô trong đây nè. Lát anh ngồi ngoài đầu. Vô trong đi, vô trong. Đó lật qua lật lại. Đi ở giữa. Rồi lát nữa tôi sẽ lên phía đầu tôi ngồi đó. Mọi người vô chính giữa nha. Đi cho nó cân á, đi hai bên rồi, ok. Đó. Rồi né cho chị lái tàu nè. Các lỡ ly hào. Ôi đại. Mình đợt trước là mình đi một cái ghe cũng khá lớn luôn á, của hai vợ chồng. Không biết là có phải hay là phải đi cái ghe này ra rồi mới di chuyển mới độ lên một cái ghe khác, không biết. Đi ghe này luôn hả? Không bữa đi cái ghe lớn hơn. Đi ghe lớn hơn, đi đâu lắm. Lên khoảng trưa trên đó nữa mà. Rồi phía bên trước mặt của gì các bạn, đó là một cái ghe chở dừa đó. Bây giờ là bắt đầu hơn 5 giờ sáng mà quý vị các bạn cũng có thể thấy là ghe xuồng tấp nập, người đông đúc. Rồi chiếc ghe của chị Trang cũng đã rời bến phà Ô Môi, và bây giờ thì chúng tôi rồi đó, phía bên tay phải nó biết là gì không? Chợ Long Xuyên chứ lại gì, trời ơi. Đó, khu đó là cái chợ Long Xuyên đó, nằm ngay trên bờ sông đó. Buổi sáng là
hàng hóa đâu người ta chở về đó, trái cây rồi hải sản đâu về trong đó là tươi sống. Đó, trên màn hình của quý vị các bạn thấy là có vẻ như là mặt nước có vẻ bầu trời có vẻ sáng đúng không? Nhưng mà thật ra đó là nhờ cái đèn rọi của mình á. Mình có trang bị một cái đèn rọi cá để mình đi quay đêm. Dạ giờ cái đèn rọi cá mà nó đang phát huy tác dụng. Rồi mình thấy có một cái con phà rất là lớn cập vào bến. Các cái dòng người hối hả và không biết đi đâu từ sáng sớm nữa. Họ đi chợ hay họ đi làm hay là họ đi chơi. Mình nghĩ rằng là cái đoàn của mình là cái đoàn khách duy nhất mà đi chợ nổi Long Xuyên vào lúc sáng sớm vào cái mùa này, bởi vì cái mùa này nó không có, thời tiết nó rất là lạnh, rồi gió là trên sông nữa. Giờ mùa này không có khách du lịch nào mà muốn trải nghiệm cái kiểu này hết. Nhưng mà vì ở đây có một số người bạn mình với lại một số đệ tử của mình là chưa bao giờ đi, cho nên mình cho các bạn đi để biết sông nước miền Tây như thế nào và chợ nổi Long Xuyên nó lớn như thế nào. Bản thân Coleman cũng còn đang ngáy ngủ. Hôm nay là cả nhóm đã dậy đúng giờ hết. Hẹn 5 giờ xuất phát là cả nhóm đã dậy hết. Còn mình mà lọ mọ với 5 giờ 20 phút mình mới xuống, mà vẫn còn buồn ngủ. Rồi bắt đầu hừng đông bắt đầu ló dạng rồi. Ôi đẹp quá. Hy vọng là sáng nay chúng ta may mắn sẽ nhìn thấy được mặt trời lên. Phía bên đây là cây xăng nè, thấy không? Đó. Ở trên sông này thấy vậy thôi chứ cái gì cũng có hết. Xe bạn tắt máy bạn cũng có thể dừng lại để đổ xăng. Ghe bạn tắt máy cũng vậy, cũng thể cập lại để đổ xăng. Đó là những cái nhà của những cái nhà nổi của các ngư dân họ sống trên cái sông nước của Long Xuyên này. Rồi phía trước mặt đó, thấy chưa? Đấy. Đó. Cơ sở sửa máy Văn Tâm. Đó, xa phía trước mặt chúng ta là quý vị các bạn có thể thấy có những cái đốm sáng trắng trắng đó, những cái ánh đèn. Trên đó tất cả đều là cái đèn của các cái ghe. Không biết là ghe xuồng bán cái gì nữa để mình.
các cái ghe đậu san sát đây nè. Đó. Tới chưa mà phải không? Còn xa lắm. Đây là chợ. Cô kêu đây là chợ nè. Lại đây bán dưa hấu nè. Đó, ghe này ghe dưa hấu. Mình vẫn còn nhớ là cái chuyến trước mình đi là mình còn có một cái trải nghiệm rất thú vị là ăn được cái tô bún cá đồng bông điên điển ngay trên cái chợ nổi Long Xuyên này. Trời ơi, cái tô bún cá buổi sáng sớm trời se lạnh ăn nó ngon gì đâu á. Và đó là lúc đi chợ thì các cái ghe xuồng cập bến có một số cái ghe họ bán trái cây, họ bán tất cả các loại sản vật của đồng bằng sông Cửu Long, nhưng cũng có một vài cái ghe họ buổi sáng chỉ đi phục vụ đồ ăn cho các cái những cái ghe khác, những cái chủ ghe khác hoặc những cái ghe trái cây khác. Nhớ sẽ đợt trước đi đông lắm luôn á. À như ra tới kia nữa. Ồ, cái ghe trước mặt mình là chở gì rồi người ta? Chưa đâu. Ở đây mới cái đầu chợ thôi nè, phía trước mặt kìa mới là ghe này chở dừa, bán dừa. Đó, kìa phía trước kìa, đó. Đó mới bắt đầu vào trung tâm chợ đó. Lại gần sẽ biết bán gì. Đó, có hai cái ghe đang cặp vào với nhau, họ đang giao dịch đó. Cả đoàn của mình đang thắc mắc là họ đang bán cái gì không biết. Nè, phía trước này họ đang bán gì ta? Bán dừa kìa đó, dừa. Đó, ở đây có các cái ghe nhỏ, thì ghe nhỏ họ sẽ cặp vào các ghe lớn. Họ cặp vào các cái ghe lớn để nè, nước uống luôn nè, đó. Đó, cái ghe nhỏ có cái thùng bóp đó là bán ôi, nghe cái mùi gì thơm quá. Trời ơi, ai nấu gì thơm vậy? Mùi kho. Đó, những cái ghe nhỏ đó là ra họ mua từ những ghe lớn là họ chở về. Anh hỏi ăn bún cá không? Tay. Chân kẹt tay nha, lấy cái tay lên nha, đó. Bán gì vậy chị? Dạ em bán nước chị. Bán nước. Bán cà phê. Bán cả nước. Chị ăn cái gì, bún cá hay là ăn bún xào? Ở đây đâu bán đồ ăn nữa hả? Dạ có anh. Có luôn hả? Dạ. Bán cà phê trước đi. Dạ. Rồi chị Thái ơi, ghé đi coi nó chạy cờ đó. Ghe mới mua.
Gọi ghe mới mua luôn hả? Ghe đó tao mới mua. Rồi bán cà phê không mà vào giờ mua ghe liên tục vậy? Đó. Uống cà phê đi chứ giờ chưa ăn sáng đâu, lát nữa mới ăn. Ghe nó mới mua luôn hả? Người ta mới mua. Ghé đâu? Đó, cái chiếc ghe bán cà phê với lại đồ ăn sao? Cặp vô đây. Ủa anh đâu, anh đâu thấy cái nồi nấu của em đâu là bán gì? Chị ơi. Cho em 3 cà phê sữa, ít sữa với lại 2 bạc xỉu. Anh uống gì vậy? Cà phê sữa luôn. Với lại một cà phê sữa bình thường. Cà phê sữa ít cà phê nha. Ít sữa chứ quên, ít sữa lộn. Ít sữa nhiều cà phê. Rồi. Đó, cái gì các bạn đi. Đi chị hai. Tôi ơi cho đậu nhỏ với ông Tư. Hay là kêu đi luôn. Không cho em đi chứ trả. Đó, bà con bác thấy người miền Tây họ rất là tình cảm đó. Rùi bay trời ơi, hết hồn hết vía. Bay được luôn hả? Đó, bà con người ta sống nhau nương tựa với nhau rất là dễ thương. Đó. Cái này là giờ đúng rồi, sữa của anh. Liệu của anh hả? Ly này nhiêu em? Dạ 13. 13.000 hả? Dạ. Trời ơi, rẻ quá trời. Quen. Quen không? Nè, phim hủ tiếu á. Đóng phim hủ tiếu hả? Trời ơi, nhớ luôn. Bố già Bolero. Đi đó là trong nước lâu á. Tưởng phim đó không ai coi gì hết. À, quýnh lộn cái băng kia nữa. Ồ, ghê. Hài đâu hài. Chim nó bay lại kìa. Chim nó buồn quá trời luôn á Hào ơi. Đó, nó thấy cái tổ mà ở vậy nó bay. Ôi trời ơi, chim nó bơ nó bay chung với flycam kìa. Ồ, nó tưởng bạn nó đó. Rồi cái nước ở đâu rồi mày? Chấm nước vô. Chấm gì? Chấm nước vô uống. Nước gì? Bữa này giống mấy con yến. Anh Hàm lên đây trên nè. Mày bán cà phê mình phải có nước. Đi ra ngoài đây nè. Tầm đạn không? Bác không ăn uống. Cho anh qua đây nha, anh qua đây được không? Dạ được anh. Để anh đây. Anh qua thử đi. Con này dẫn không sao? Không, cặp có cặp cái ké cái thùng kia. Rồi. Yến nó bay theo. Yến nó bay theo dữ. Đem về làm nhà hiến luôn Hào ơi. Ồ, trong đây mấy cái bình này là cái gì vậy em? Cà phê hả? Buổi sáng bán được bán mấy bình vậy hả? Dạ. Đây cà phê bỏ vô cái bình giống như bình 1 lít nè. Là pha sẵn luôn. Rồi bỏ trong đây. Trong thùng đá nó lạnh dịu mới đã. Dạ. Ồ, cái này hay rồi nha. Cà phê latte. Ủa nó bay theo luôn. Bay theo luôn rồi. Nó bay theo dữ rồi kìa. Đánh xuống rồi nhận biết đánh. Có khi nào nó gấp luôn chiếc máy bay mà cái nó bay về tổ nữa không? Ủa cái ghe anh chở gì anh? Đâu không vậy đó, không có chở gì chứ. Đổ không vậy hả? Nhà mình ở vậy. Ghe ở hả? Ghe ở chứ không có... Ồ. Ở đây là có những cái ghe là ghe chở hàng nè, còn có những cái ghe là ghe ở. Dạ đây ạ. Đó, ghe ở tức là ghe giống như cái nhà của người ta đó. Ở quanh năm suốt tháng trên đó luôn hả anh? Ở ghe, ở bè. Không có nhà ở ghe ở trên bè.
Bữa nay đứa này học hết rồi. Ồ, đa số vậy luôn hả? Ừ. Đó. Quý vị các bạn thân mến, ở đây người ta bạn này là bạn em tên gì cưng? Linh hả? Rồi. Mình ở đây là bạn này là bạn Linh, bạn có cái ghe cà phê. Quấy nhỏ gì? Nhỏ không? Giờ cùng chạy. Không có giờ nữa này bán. Cô bán gì cô? 2 giờ sao cái này sớm với người ta. Đó, rồi xe đồ ăn kìa, chết cha. Rồi 6 giờ sáng rồi. Bún thịt xào hèn chi nãy đi ngang thơm. Còn mạch xỉu. Nè nè, mang 500 nè ra. Ồ, sáng sớm làm ly cà phê đã quá. Rồi bún thịt xào ngon quá trời. Ăn tô đi, ăn thử tô nha. Thịt heo hả gì? Thịt heo à? Theo. Ồ. Theo. Là thịt heo mà ở đây không có bán được. Thôi thơm quá. Thôi cho em một tô đi. Ăn thử đi ngon thì ra ăn nữa. Dạ, ít bún thôi, cho em ít bún. Để lát qua để bụng ăn tiếp. Ăn cái khác, ít nữa cái gì, ít bún nữa. Ít bún nhiều dưa leo. Con thơm ớt đầy đủ nha. Hả? Để con thơm với ớt đầy đủ nha. Dạ, ớt nhiều. Rồi ớt nhiều nữa đi gì? Ớt nữa nha. Dạ, dạ. Sao muốn sữa? Nữa đi, ăn ớt cay dữ lắm. Tô gì này nhiêu chị? 15.000. Trời. Thơm nức mũi luôn. Chị đang nhiêu tuổi chị? 45 tuổi. Chị sống trên đây bao nhiêu năm rồi? Từ nhỏ tới lớn luôn hả? Nhưng mà trước là bán gì đâu phải bán hồi trước thì còn nhỏ rồi đi bán cà phê với mà mẹ sau này có gia đình bán bún xào. Dạ. Có chị mấy cháu rồi? 2 đứa. 2 đứa. Nhà cũng đứa 15 tuổi con gái. đứa 20 đứa 15 tuổi. Ừ. Bán buổi sáng vậy thôi chứ đâu có còn. Buổi trưa với buổi chiều chị làm gì? Không làm gì hết trơn, ở nhà rồi mình làm đồ bán tiếp tục vậy đó. Chưa phải ớt bận đồ phụng mình gan lên tiếp tục làm bán. Rồi nhưng mà làm vậy thì một ngày một buổi sáng mình bán được nhiêu tiền trời? Trăm mấy chục ngàn. Tổng cộng luôn hả? Buổi sáng vậy đó, có khoảng 9 giờ là gọi là trăm mấy chục ngàn. Rồi tại tô có 15 ngàn mà bán buổi sáng được có trăm mấy chục ngàn, vậy lợi nhiêu ta? Rồi vậy sao đủ sống? Trăm mấy chục ngàn á. Rồi sao đủ sống trời? Ở dưới đây mà đâu phải như mình là ở trên bờ đâu. Mình gói ghém ăn uống này kia trong gia đình này kia thì được. Chồng thì đi làm hồ. Chứ mình đâu ở trên bờ đâu, kinh tế nó nhiều đâu, dạng như này. Chứ giờ đi làm mướn cũng ngàn, trăm mấy chục ngàn. Tối ngày đi. Trăm mấy chục ngàn là vừa là cả vốn lẫn lợi hả? Không, cái này là lời không là trăm mấy. Còn nguyên cái thao này mình bán là 600-700 ngàn này. Nguyên thao. Tại vì bây giờ nó 140 luôn mà. Thao đó nhiêu cái bún gì? Thao này có 8 kg. 8 kg bún. 8 kg bún, 2 kg giá là 10 kg, 2 kg thịt. Trời, không biết làm sao mà làm được chương trình tiếng rao trên sông này vui ha. Hơi khó. Chị tên gì? Chị Sang. Rất nhiều rất nhiều chị giống như chị Sang này. Đó là mưu sinh trên cái
có người bán bún cá, bún nước đúng không chị? Có đầy đủ. Có hủ tiếu không? Không, hủ tiếu không có bún cá với cơm tấm. Ồ, cơm tấm nữa. Hồi gian bún lẹ lẹ lát ăn cơm tấm. Cơm tấm nữa. Cô tám cơm tấm vậy là chưa thấy thử. Thôi giờ mình thì mình ăn bún trước. Ăn bún cá trước đi, lát ăn cơm tấm bún cá. Rồi lát nữa sẽ có Cá có bán không con? ai bán bún cá? Mẹ đó. Bún cá. Rồi. Mà giờ này chắc có đưa con bé đi học. Ngon quá kìa. Hôm nay là thịt mới vào chưa về. Thịt rất là tươi ngon. Thịt này mới lấy luôn. Mới lấy luôn. Lấy trên bên chợ luôn hả em? Bên chợ luôn 3 giờ. Ừ. 3 giờ là có thịt chợ Long Xuyên mà. Nước mắm ngon lắm nè. Mắm em thắng. Nước mắm em thắng nước mắm ngon rồi. Cái này món này nhờ nước mắm á. Nước mắm làm không ngon là khỏi ăn. Đó, trên bè vậy thôi, vui lắm. Anh qua đây nha. Lên đâu rồi? Ồ, cái ghe này là tên mình luôn nè. Ghe của anh Điền luôn. Ghê chưa? Để đi chút cảm mà ăn đi chị, gì đâu. Thôi. Bún thịt xào ngon quá trời. Bún thịt xào của chị Sang ngon quá trời bữa đất nè. Như cái đoàn mình là tối các bạn ăn trễ mà sao không có bạn nào thèm buổi ăn sáng hết trời. Đó mình thấy không, nó tới giờ cùng rồi đó. Chém rồi đó. Không, cứ ngồi đây ăn không sao, rồi em đi bán cái điện thoại lại cũng được. Gửi chị đi đâu. Đừng lo, lát quay lại. Dạ, ăn đi ăn không? Không thể chạy thoát được đâu. Chạy không kịp. Chạy không thoát được đâu cưng, đừng lo. Rồi bỏ đò luôn rồi. Ở bên kia, vô cái bán chuối thôi. Chắc hồi nãy là mình nghe cái mùi này nè. Nghe cái mùi nó thơm dã man luôn. Em xào nãy cho anh bán cho ghe đó đó. À. Cho nó gượt cái con nhỏ bán cà phê đó coi. Bà gieo trên cái mỏ ăn á. Anh hai ghe anh hai là ghe ở đó, còn ghe bán hàng cái gì? Anh bán gì? Cái này chở đồ. Đâu, chở đồ. À, đi chở đồ cho anh ta hả? Mình thích cái chợ nổi Long Xuyên là vì nó không có phải là cái quá giống như du lịch. Một số cái chợ nổi bây giờ nhìn nó du lịch quá đi, thành ra nó không vui. Chợ nổi này nó là một cái chợ nổi mà nó có gì, có nét gì nó rất là truyền thống, buôn bán là chính. Ít khách du lịch lắm. Rồi chút xíu quay lại là cái khi nó đói, bắt đầu đói rồi ăn á. Giờ mấy bạn này chưa đói, có mình anh đói không? Hồi nãy con mới đi được ở đây bà mới mở ra đó. Mở con dây tên. Dạ. Đi mới kịp, không kịp rồi. Chú cột dây lại chú không cho đi. Bán hoài cũng vậy à, đậu mấy bữa đây.
Bán hoài cũng vậy, đậu đây một bữa đi. Đậu đây một bữa đi, làm mấy xị là làm luôn. Mỏ mày má coi. Đó cái mỏ mày mới theo rồi. Dễ thương quá. Bà cái gì các thấy đời sống của bà con sống trên chợ nổi vậy đó, sống với ghe xuồng, sống với sông nước, mà họ rất là lạc quan, rất là vui vẻ. Cái điều đó làm cho mình nhiều khi mình phải có một chút suy gẫm cuộc sống của người ta sao mà đó, ngày kiếm có 100 mấy chục bạc mà cuộc sống rất là vui vẻ hạnh phúc, rồi người này đùm bọc người kia, cái cảnh mà cái xuồng này móc vào xuồng kia, ghe này móc vào ghe kia, rồi cái đùm bọc nói chuyện với nhau, nó thân thiện mà nó ấm áp tình thân vô cùng. Xin được khép lại video này tại đây trời vào sáng rồi mà rất tiếc hôm nay không có mặt trời. Chút xíu nữa coi có gì vui nữa mình sẽ quay clip cho bà con bác xem nha. Xin chào tạm biệt. Một trong những tô bún thịt xào ngon nhất mà mình được ăn, nhưng mà không phải ăn trên đất liền mà ăn trên sông nước Hậu Giang, Long Xuyên. Cái này sông Hậu đúng không anh? Anh ở đây là sông Hậu. Đây là sông Hậu. Cái này Hậu Giang không anh? An Giang. Không, sông á, sông này là sông gì? Hả? Sông á, con sông này nè. Sông tên gì á? Không biết cái tên Hậu hay sông gì? Đây sông Hậu không? Hậu Giang, Hậu Giang. sông Hậu. Hậu Giang chắc chắn luôn, Hậu Giang lớn lắm. Sông Hậu lớn hơn sông Tiền luôn. Ngày mình chơi game cho quà tặng bất ngờ là mình thắng chắc. Nữa hả? Cái gì nữa à? Đưa chim con về rồi.